Tập 25. Trước đây lúc tôi không vui, tôi sẽ đến đây ngắm mặt trời mọc bình thường, không để ý dường như ló một cái mặt trời đã nhô lên. Nhưng khi anh để ý tới nó, thời gian chờ đợi sẽ rất dài. Lúc đó anh sẽ nghĩ rất nhiều thứ, như thể nghĩ hết mọi chuyện không vui trong cuộc đời vậy. Khi anh nhìn thẳng vào những lúc không vui, anh sẽ nhận ra rằng đó chỉ là một phần nhỏ trong sinh mệnh dài đằng đẵng của anh. Mọi chuyện rồi sẽ qua đi. Khoảnh khắc mặt trời lại ló dạng, dường như mọi thứ buồn khổ sẽ bị ánh sáng của nó đánh tan. Có ánh sáng là có hy vọng. Mỗi ngày đều là một ngày hoàn toàn mới. Thực ra cô không cần phải an ủi tôi. Thực ra tôi đang an ủi chính mình thôi. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Không có gì. Tôi nhớ đến quãng thời gian lưu lạc lúc nhỏ, khi anh luôn bước về phía trước trong màn đêm. Anh sẽ rất mong đợi nhìn thấy ánh mặt trời buổi sáng, bởi vì có lẽ chính là một hy vọng mới. Hy vọng. Đời người làm gì có nhiều hy vọng như vậy? Nếu có thể có hy vọng thật, tôi lại hy vọng mặt trời có thể mọc ở đằng Tây và lặn ở đằng Đông. Tôi hy vọng có thể quay về quá khứ. Nếu tôi có thể quay lại nước ngoài, tôi nhất định sẽ bất chấp tất cả để đưa đàn anh của tôi về. Nếu có thể quay về quá khứ, tôi nhất định sẽ tính toán lại. Tuyệt đối sẽ không để Tạp Văn xảy ra chuyện. Còn nhớ những lời anh từng nói với tôi không? Trên đời này không có nhiều thứ như vậy. Mặt trời sẽ không mọc đằng Tây và lặn ở đằng Đông, nhưng mặt trời vẫn sẽ mọc. Đan Dương chúng ta phải sống như mặt trời, lặn xuống rồi lại vô lên. Hơn nữa còn phải vô lên một cách cực kỳ tráng lệ. Đàn Dương anh nhìn kìa, mặt trời mọc rồi. Hét lên đi, hét lên muội đuổi buồn khổ của anh. Kế Đăng Vương anh làm được. Bạch Thủy, cảm ơn cô. Lâu lắm rồi không nhìn thấy anh cười. Đội trưởng, lúc tôi đi tuần, đã nhìn thấy đèn ở trong phòng chuyên gia kế vẫn sáng. Tôi đến đó thì không thấy ai trong phòng. Trường sinh bên cậu thì sao? Tìm ở phân xưởng vô phòng làm việc, rồi vẫn không tìm thấy chuyên gia kế. Anh ấy đi đâu được chứ đội trưởng? Tôi hỏi bệnh viện và máy, rồi không nhìn thấy chuyên gia kế. Bạch Thủy trượt cả đêm cũng không thấy đâu. Luôn đã hỏi các cổng, chưa hỏi rồi không thấy hai người họ ra ngoài. Anh ấy đi đâu được chứ? Chắc chuyên gia kế đi đâu đó cùng Bạch Thủy rồi. Trường Sinh, Đồng Bân, hai cậu lập tức lập nhóm tìm kỹ trong nhà máy. Rõ. Đinh Kiệt, cậu lập tức đến nhà Bạch Quỷ xem kỹ, xem cô ấy có ở nhà không rõ. Phải rồi, Hồng Mai đâu rồi? Không biết được, cậu đi trước đi Rõ.
bắt đầu từ hôm nay, tôi nhất định sẽ xử lý được vấn đề của khoan ống kính, giống như lúc ở sừng tứ giác vậy, ngã ở đâu thì đứng lên ở đó. Đây mới là dáng vẻ của anh nên có. Nào đồng chí Bạch Thủy, cảm ơn. Sao cô lại nghĩ ra ý tưởng đi ngắm mặt trời mọc vậy? Tôi cũng nóng lòng. Chuyên gia kế đã như vậy suốt mấy ngày nay rồi. Những việc cần khuyên mọi người đã khuyên cả rồi. Thuốc cũng uống rồi nhưng vẫn không có tác dụng. Tôi nghĩ chắc chắn cách bình thường không được rồi. Có lẽ đưa anh ấy đi leo núi ngắm mặt trời mọc thì tâm trạng có thể khá hơn. Vậy tại sao cô không báo cáo chuyện này với tổ công tác? Đặc biệt lúc đó tôi cũng muốn nói với các anh. Nhưng tôi biết, nói với các anh xong thì chắc chắn các anh sẽ không để ý. Tôi cũng hết cách. Một lòng chỉ muốn khiến anh ấy khá hơn. Nên chỉ có thể vi phạm kỷ luật. Vì sao cô biết tường sơn phía Tây có thể trèo ra ngoài? Hôm trước, tôi đến phân xưởng cơ khí nguội để hướng dẫn khử trùng. Vô tình nhìn thấy, dù rời khỏi nhà máy lúc 3 giờ, hai người đi bộ từ nhà máy đến sừng tê giác Đông Sơn. Thì thời gian cũng không kịp. Trước kia, bố tôi lên núi hái thuốc. Tôi rất hay đi cùng ông ấy có một lối tắt. Từ 3 Kiêu Hiệp lên thẳng trên đó cho kịp thời gian. Nhưng hơi nguy hiểm nên rất ít người biết. Hơi nguy hiểm. Hai người cũng chẳng mang theo đèn pin đó. Đây là việc vô cùng nguy hiểm. Đồng chí Bạch Quỷ, cô có từng nghĩ rằng nếu cái Đan Dương xảy ra chuyện, cô có biết hậu quả sẽ là gì không? Lúc đó tôi không nghĩ nhiều như vậy. Chỉ muốn có thể khiến anh ấy kịp ngắm mặt trời mọc. Nhưng bây giờ anh nói như vậy thì đúng. Đúng là nghĩ lại hơi sợ. Thôi được, cô cũng nói rõ những gì xảy ra rồi. Cô cứ về bệnh viện nhà máy làm việc, đợi kết quả điều tra của chúng tôi. Bạch Thủy, chị phải nói em cái gì mới được đây, nửa đêm nửa hôm. Em kéo chuyên gia kế lên núi Đông Sơn, ngắm mặt trời mọc. Người ta là chuyên gia đó. Em chẳng nói tiếng nào mà đã dẫn người ta đi. Em là cá nhân gương mẫu đó. Đây là việc cá nhân gương mẫu có thể làm sao? Chị đang nói chuyện với em đó. Đầu óc của em bay lên 9 tầng mây rồi. Chị Cát Vân, em biết sai rồi. Em chỉ nghĩ là chuyên gia kế cứ không vui mãi. Chẳng phải chị cũng nói đó à? Vì vấn đề tâm lý nên anh ấy mới buồn bã. Em nghĩ kỹ thử dùng cách này xem sao. Không ngờ cũng khá hiệu nghiệm. Sao em còn cười được vậy? Em có biết mức độ nghiêm trọng của chuyện này không? Em biết vi phạm hệ thống quy định của nhà máy. Vi phạm kỷ luật rồi, em biết rõ mà vẫn cố tình vi phạm. Lúc đó lo quá nên em cũng chẳng còn cách nào khác. Thật là... Em xem đi. Có quyết định xử lý của bệnh viện rồi. Định chỉ chức vụ y tá trưởng của em. Trong khoảng thời gian này, không được tiếp xúc với chuyên gia nữa. Tạm thời cắt chức để tự kiểm điểm sâu sắc. Em chấp nhận một kỷ luật. Em chị Cát Văn, nếu chị nhìn thấy trạng thái hiện tại của chuyên gia kế, thì chị cũng cảm thấy em bị xử phạt như thế nào cũng đáng giá. Bạch Quỷ, chị phục em thật đó. Sao lại rộng lượng như vậy chứ? Còn cười. Tại sao không phát hiện ra chỗ Bạch Quỷ và kế Đan Dương treo tường ra khỏi nhà máy tai họa an toàn, ngầm lớn như vậy, xử lý ngay rõ. Hồng Mai. Hồng Mai đội trưởng. Cả đêm không ngủ hả? Đâu có ngủ ngon mà. Ngủ ngon vậy chắc cũng nằm mơ nhỉ? Chắc chắn trong mơ đã lên Đông Sơn ngắm mặt trời mọc nhỉ? Anh biết rồi hả? Sao anh biết vậy? Giày của cô còn dính bùn kìa, cô bị lộ rồi. Tôi biết ngay là không có chuyện gì có thể qua mặt được. Quả nhãn kim tinh, cô đội trưởng mà. Đừng có giả ngố với tôi. Với tính cảnh giác của cô, sao cô lại không biết hai người họ lên Đông Sơn? Nhưng cũng đã giờ đó rồi. Cô không lo hai người họ xảy ra chuyện à? Lo chứ. Nhưng may là tôi thấy trạng thái hiện giờ của kế Đan Vương đã hồi phục khá tốt. Cũng đáng lắm.
Đúng là tôi không báo cáo. Chuyện này có cần viết kiểm điểm không? Cô nói xem hai người bọn họ đều phải viết. Cô không thoát được đâu. Rõ được rồi, viết đi rõ. Vẫn bị lộ. Mình nói nè, cậu cũng liều thật. Sao lại đi luôn không thấy về vậy? Lên Đông Sơn nguy hiểm như thế nào hả? Cô thì biết cái gì? Như vậy mới phát triển được tình cảm chứ. Đúng không y tá trưởng? Hai người rảnh lắm hả? Rảnh rỗi nè, ở đây. Nghe tôi bị mắng, mau làm việc đi. Được. Tất cả là do cháu nên mới gây ra sự cố. Thí nghiệm lần này, kỹ sư sở cháu đã tính lại số liệu. Việc xây dựng về hướng thiết kế, khoang đóng kính hoàn toàn không có vấn đề. Cháu muốn nhanh chóng triển khai một lần thí nghiệm nữa. Cháu hơi háo hức rồi đó. Hơn nữa lần này cháu muốn đăng ký bước vào thí nghiệm trong khoang kính. Được, cháu muốn tham gia thí nghiệm. Chứng tỏ tâm lý của cháu đã được định hình lại rồi. Phải có dũng khí để leo lên đỉnh một lần nữa. Xem ra lần này lên Đông Sơn ngắm mặt trời mọc cũng đáng lắm. Thực ra tôi biết anh từng đến 2 lần, nhưng chỉ đứng ở ngoài cửa. Thú thật thì sau khi thí nghiệm 7 bại, tôi cứ chán nản mãi. Tôi không thể đối diện với chính mình, thậm chí còn không thể đối diện với cô. Sao bây giờ lại khá hơn vậy? Mắc một sai lầm nghiêm trọng nhưng lại chữa được tâm bệnh. Sai lầm nghiêm trọng là gì vậy? Đến lúc đó cô xem thông báo phê bình là biết ngay. Bạch Thủy. Anh đừng gây rắc rối cho Bạch Quỷ nữa. Bây giờ cô ấy không được tiếp xúc với chuyên gia. Tại sao vậy? Tại anh nên cô ấy bị kỷ luật. Tạm thời các chức tự kiểm điểm, tạm thời các chức tự kiểm điểm. Chuyện này có liên quan gì đến cô ấy đâu. Là vấn đề của tôi sẽ không trốn tránh khoảng thời gian đó. Tâm lý của tôi không ổn, tính sai số liệu, không thể trách người khác. Anh cũng đừng vội nhận hết trách nhiệm. Lỡ vấn đề xuất hiện ở đây không phải do anh thì sao? Sao có thể chứ? Thế này đi Đan Dương, anh viết hộ tôi mấy con số một xem nào dạ. Một con số 1 thì nhìn ra được những gì chứ? Dù lúc đó tâm lý của tôi như thế nào thì sai vẫn là sai. Tôi chấp nhận bị kỷ luật. Đúng là không nhìn ra cái gì. Đan Dương, ngoài những người mà anh vừa nhắc đến, anh nhớ lại giúp tôi xem, còn có ai có thể đụng vào tờ giấy này nữa? Thật sự là tôi không thể nghĩ ra còn ai nữa. Khoảng thời gian đó tâm trạng của tôi không tốt, căn bản không muốn tiếp xúc với người khác. Sáng nay trời còn chưa sáng mà công an Đinh đã đến rồi. Tiểu Hủy đêm hôm truy quét. Con ra ngoài làm gì vậy? Con lên Đông Sơn ngắm mặt trời mọc với Đam Dương nửa đêm nửa hôm. Mà lại lên Đông Sơn đi đường nào vậy? Ba Khiêu Hiệp đến sừng Tê Giác. Bố đã dẫn con đi đường này lần nào đâu. Hồi trước con từng đi cùng bạn. Lúc nào vậy? Bố từng nói với con rồi, nhĩ khu rừng đó có heo rừng đó. Bố nói xem, con bao nhiêu tuổi rồi mà, bố còn nói với con chuyện này. Bố đi được còn con thì không có nhiều chỗ ở. Ba Kiêu Hiệp con còn biết rõ hơn bố đó Tiểu Hủy. Ngồi đây một lát làm gì vậy? Bố có chuyện muốn nói với con.
Bố nói đi. Con à, nói cho bố biết bây giờ hai bố con mình cứ sống mãi. Cuộc sống thế này không tốt hả bố? Ý của bố là sao? Mấy ngày nay bố thấy con ra ngoài, về nhà lúc nào cũng bận tới bận lui. Có phải có chuyện gì? Giấu bố không? Con có chuyện gì giấu bố được ạ? Bố, tại sao bố toàn nói mấy lời không đầu không đuôi này vậy? Quái lạ lắm à. Có lẽ là bố nghĩ nhiều rồi. Bố ăn xong thì mau đi nghỉ đi. Dạo này con thấy bố mệt quá rồi đó. Làm thế nào để nhận biết khuôn nhạc? Bố thấy trên bàn trong phòng còn có một cuốn nhạc phổ. Trước đây chưa từng nhìn thấy. Nếu ông không phục tùng mệnh lệnh của tôi, ông và con gái ông đều không có kết cục tốt đẹp đâu. Đồng chí Bạch Thủy thư ký Lộc. Cô làm y tá trưởng rồi mà vẫn giặt ga trải giường. Sao tôi bị định chỉ kiểm tra rồi? Việc đến tay thì cứ làm thôi. Không làm cái này thì cũng thể làm cái khác chứ. Cô còn biết cô bị định chỉ kiểm tra à? Nửa đêm nửa hôm cô lên Đông Sơn làm gì vậy? Bạch Thủy, cô nói thật với tôi đi. Có phải cô thích Kế Đan Dương không? Thư ký Lộc, lời này có thể tùy tiện nói như vậy. Sao cô không thích anh ta? Tại sao lại đưa anh ta đi ngắm mặt trời mọc? Cô không sợ những tin đồn voi nhỏ kia? Anh lấy tư cách thư ký nhà máy đi nói với tôi chuyện này, hay lấy tư cách cá nhân? Có gì khác nhau sao có? Nếu anh lấy tư cách thư ký nhà máy, vậy tôi có thể nói cho anh biết tôi chấp nhận kỷ luật. Tôi cũng viết bản kiểm điểm rồi. Tôi không có gì để nói. Vậy nếu tôi lấy tư cách cá nhân thì sao? Vậy tôi có thể nói cho anh biết tình hình thực tế. Tôi đưa Chiêu Gia Kế đến Nông Sơn là vì công trình giọt nước, là nhiệm vụ chị Hồng Mai giao cho tôi. Tâm trạng của Chiêu Gia Kế suy sụp. Chị Hồng mau bảo tôi nghĩ cách điều trị, khuyên bảo sắc thuốc cho anh ấy. Khó khăn lắm tôi mới nghĩ ra cách đưa anh ấy lên Đông Sơn ngắm mặt trời mọc. Hơn nữa quả, đúng là gút mắt trong lòng anh ấy cũng được gỡ bỏ. Anh nói xem tôi có sai không? Đơn giản như vậy thôi à? Không vậy thì sao? Nếu anh cứ nói mãi đó là tình yêu thì tôi cũng chẳng hiểu nổi. Nhưng tôi có thể hiểu được một chút qua những câu thơ của anh. Tình yêu là một thứ rất đẹp, là bài thơ viết theo năm tháng, là sự chờ đợi lặng lẽ sâu trong mây nước. Dù anh chưa từng cho em một chút tình yêu nào, thì em vẫn sẽ sẵn sàng lưu lạc trong câu chuyện của anh suốt cuộc đời. Cô từng đọc thơ của tôi viết cho cô à? Anh viết cho tôi hả? Anh đúng là ngố đến mức đáng yêu. Tuga đã nhường hộ tôi với. Được. Nào. Trường Sinh, tôi lại tìm thấy một con số 1. Chỉ tìm thấy 4 con số 1 ghi chép trong địa nhượng của Bạch Hủy, nhưng nó khác với số 1 trên giấy tính. Số 1 trên giấy tính là nét thanh nét đậm, còn số Bạch Hủy viết đều là nét thanh không được. Nếu nói vậy thì chắc không phải Bạch Hủy viết đâu nhỉ? Chưa chắc. Nếu số 1 trên máy tính là do Bạch Thủy viết thật, thì chắc chắn không thể tùy ý viết, như trong ghi chép đều dưỡng được. Tôi thấy số 1 này được viết rất cẩn thận. Chúng ta có thể như thế này. Chúng ta tìm cơ hội, kêu Bạch Thủy viết thêm một con số 1 nữa là được. Mà cách này của anh hay đó. Anh vạch áo cho Bạch Thủy xem lưng đó hả? Tôi vạch áo gì đâu. Anh đổi vị trí mà nghĩ xem. Nếu số 1 này là do Bạch Thủy viết thật, anh gọi Bạch Thủy đến đây, viết thêm mấy con số 1 nữa ngay trước mặt chúng ta. Làm như vậy chẳng phải nói rõ với cô ấy rằng cô đang bị chúng tôi nghi ngờ đó hả? Tôi có nói gọi cô ấy đến đây để viết số 1 đâu. Chúng ta có thể tìm cơ hội mà. Sang thân với Bạch Thủy. Anh tìm cơ hội bảo cô ấy viết mấy số 1 là được mà. Anh đừng có lôi Sang nhà tôi vào được rồi. Được cãi nhau nữa bên chuyên gia và kỹ thuật viên. Thế nào rồi Hồng? Mai dẫn theo người đối chiếu nét chữ ở tổ chuyên gia. Đội trưởng, anh nghĩ các chuyên gia có thể có vấn đề không? Đều là những người được chọn lọc kỹ càng. Biết đâu lần này Kế Đan Dương viết sai thật thì sao? Anh ấy sai cái khác thì tôi có thể hiểu.
Nhưng lại là con số là thứ anh ấy giỏi nhất. Sao lại sai được? Quá khó tin phải rồi đội trưởng. Kỹ sư Sở nói là cần làm một tí thí nghiệm khoang đóng kín nữa. Hơn nữa, chuyên gia kế yêu cầu đích thân anh ấy vào khoang. Tôi có thể hiểu cho chuyên gia kế. Nên việc chúng ta phải làm chính là nhất định phải tiến hành khoang thí nghiệm lần này thật suôn sẻ. Tuyệt đối không được xảy ra vấn đề nữa. Đan Dương phải rút ra bài học. Nếu gặp tình huống bất thường thì ấn chuông báo động ngay. Tuyệt đối không được gắng gượng. Cháu hiểu rồi. Hay là để cho an toàn dẫn nên không cần đâu. Quách Thụ, tôi tin tưởng số liệu của tôi. Chắc chắn khoang thí nghiệm sẽ không có vấn đề bất thường gì nữa đâu. Vị sư tử, công tác kiểm tra khoang thí nghiệm đã hoàn tất. Có thể bắt đầu thử nghiệm bất cứ lúc nào. Nhìn mà lo thật sự. Mong là đừng xảy ra chuyện giống như Chương gia Hạ lần trước không đâu. Tôi thấy trạng thái của anh ấy khá tốt. Kỹ sư Sở, bắt đầu đi. Tất cả chuẩn bị xong. Thử nghiệm khoang thí nghiệm tàu ngầm mô phỏng lần thứ 2. 3, 2, 1 bắt đầu. Xem ra tôi phải xuất hiện sớm để chúc mừng thành công thử nghiệm khoang thí nghiệm tàu ngầm mô phỏng của mọi người. Còn chưa hoạch toán số liệu xong mà đã muốn xuất viện rồi à? Tôi tính cùng anh. Ở đây hả? Đúng rồi chị. Khi tính toán xong sớm thì anh mới có thể báo cáo thành công với kỹ sư Sở. Vấn đề nan giải duy nhất lúc này là làm thế nào để chứng minh số liệu rằng trong khoang thí nghiệm lớn hơn, giá trị áp suất mà mọi bề mặt tiếp xúc có thể chịu được cần phải duy trì nhất quán. Vì vậy chúng ta cần phải mở rộng thêm ở điểm này. Được, đưa tôi được. Mới đó mà đã tính ra được số liệu này rồi. Tập văn tính cùng cháu đó à? Thằng bé này. Người ta đang nằm viện mà cháu vẫn còn làm phiền người ta. Chú ơi, không phải tại cháu thật mà chú hiểu tập văn rồi đó. Cô ấy cũng muốn chú nhanh chóng nhìn thấy kết quả thành công của thí nghiệm này. Mọi sự lo lắng đều xứng đáng. Có những số liệu này là chúng ta có thể tiến hành thử nghiệm sinh tồn. Tiếp theo rồi, thử nghiệm sinh tồn. Các sĩ binh tàu ngầm của chúng ta không thể chỉ ở dưới nước trong 90 phút. Tàu ngầm của chúng ta phải khiến hàng trăm binh sĩ của chúng ta có thể sinh tồn ở dưới nước trong thời gian dài hơn. Những số liệu này chính là một bước quan trọng. Lượng công trình sẽ lớn lắm đây. Có những tài năng trẻ như các cháu. Chú vô cùng tự tin. Yên tâm đi sát. Định thử nghiệm khoang thí nghiệm công trình giọt nước thành công. Tiếp theo, hẳn là họ sẽ mô phỏng thí nghiệm sinh tồn tàu ngầm. Đến bước này rồi hả? Xem ra họ sắp tạo ra được tàu ngầm rồi.
Chủ nhiệm, nếu chúng ta còn không mạnh tay thì e là chiến dịch bàn thạch sẽ không kịp mất. Hiện giờ Lưu Môn cực thiếu nhân lực, nhưng Cú Mèo vẫn từ chối về đội. Tên Cú Mèo này khiến tôi thực sự bẫy vọng quá. Đánh điện thông báo cho Sói Tuyết, từ giờ trở đi không cần nhúng giường Cú Mèo nữa. Anh ta có toàn quyền xử lý rõ. Cậu xem cái này đi. Không ngờ tôi còn có thể lấy được một bức ảnh như thế này của, đúng không? Hắn không phải tôi cậu chắc chứ? Chắc. Nhưng đối với những người chưa từng gặp cậu mà nói, hắn chính là cậu. Cậu chính là hắn. Lệ Thu Thần, đây là một cơ hội mà ông trời ban cho chúng ta. Người này cực kỳ quan trọng đối với chiến dịch bàn thạch. Tôi nói cho cậu biết, từ giờ trở đi cậu phải tìm hiểu kỹ càng về tên Lệ Thuần này. Hứng thú, sở thích, tính cách của hắn. Hắn thích ăn gì, uống gì, chơi gì. Thậm chí còn phải chi tiết đến mức tối ngủ nằm hắn nghiến răng, có ngáy hay không, vân vân. Phải tìm hiểu 100%. Phải biết rõ. Hiểu chưa? Cô đã làm được 3 mục kiểm tra và 7 mục đối chiếu của y tá lâm sàng chưa? Đọc nội dung của 3 mục kiểm tra cho tôi nghe. 1 kiểm tra hạn sử dụng và tính không tương thích của thuốc. 2 kiểm tra thuốc có bị hỏng và đục không. 3 kiểm tra ống ti bị hỏng không. Nắp chai có bị lỏng không. Về viết 100 lần cho tôi viết. Đến khi nào nhớ thì thôi được. Trương Linh, sao cô nhắm vào thực tập sinh của tôi? Hướng dẫn nữa vậy. Xem cô nói kìa, người khác cần phê bình thì tôi vẫn phê bình thôi. Tôi muốn tốt cho cô ấy thôi. Bạch Thủy làm y tá trưởng mà cũng không hung dữ như cô. Người ta là thực tập sinh. Cô nói nhẹ nhàng không được à? Cô đừng có lấy Bạch Thủy ra để chèn ép tôi. Những người như chúng ta không mắc lỗi chính là giúp đỡ tốt nhất cho Bạch Thủy. Làm gì vậy, không vui tỏ rõ trên mặt rồi ai chọc cậu vậy? Trường Linh, cô ấy làm sao? Rảnh rỗi lại đi bới móc phê bình, y tá do mình hướng dẫn, việc bẩn việc mệt để họ làm hết. Thực tập sinh của cô ta thì rảnh rỗi nhàn hạ cả ngày, còn không phải cả ngày chỉ biết nịnh nọt cô ta à. Được rồi, đừng giận nữa, lát nữa mình khuyên cô ấy. Cậu còn không biết tính cô ta sao? Những lúc cô ta làm cậu tức còn không ít à? Mình thực sự không hiểu nổi đó. Cậu nói xem, sau khi cậu làm y tá trưởng, sao cậu cứ dính với cô ta vậy? Mình cũng bị đình chỉ công tác rồi đó thôi. Ai chẳng biết mấy hôm nữa là cậu được phục chức rồi. Sang sang mình nói cậu ngốc vẫn là khen cậu rồi đó. Sao cậu không hiểu nhỉ? Cậu mới là bạn thân của mình mà. Trường Linh cô ấy cũng có tác dụng của cô ấy chứ. Tác dụng gì? Cậu nói xem, trên dưới quầy y tá này đều phải quản lý, còn cả y tá thực tập nữa. Cậu nói xem, với tính cách của mình có thể chỉ vào mũi của họ rồi nói cái này sai, cái kia sai, cả ngày được chắc chỉ Trương Linh mới quản được. Cậu nói xem, cậu có quản được không? Cậu đang lợi dụng cô ta hả? Không được nói vậy nhé. Đồng nghiệp với nhau mà, phải phát huy sở trường của nhau chứ. Sao mình thấy cậu thay đổi rồi nhỉ? Mình thay đổi chỗ nào? Mình vẫn là mình đó thôi. Chẳng phải là tiểu Hủy Hủy của cậu đây hả? Vậy thì tốt, Bạch Hủy. Chị Hồng Mai, hai người nói chuyện đi, mình đi làm việc đây. Em rộng lượng quá nhỉ? Bị kỷ luật, tạm thời cắt chức kiểm tra mà vẫn bình thường. Đó là em làm chuyện tốt, không thẹn với lòng. Vậy em nói chị nghe sao? Em lại nghĩ đến chuyện đưa kế Đan Dương lên sườn Tây Giác ở Đông Sơn vậy. Em cũng hết cách rồi nên mới nghĩ đến chuyện lên sườn Tây Giác. Tóm lại là em nghĩ chỉ cần có thể khiến Đan Dương phấn chấn hơn, có thể giúp cho công trình giọt nước, bắt em và ca trải giường ở bệnh viện nhà máy cả đời cũng được. Đúng là em gái gì có khác, tâm nhìn quá đỉnh. Chị nói với em một chuyện, chị nói đi. Chị từ phòng làm việc của viện trưởng hạ ra. Sao vậy? Em được phục chức rồi thật hả? Thật. Chị Hồng Mai, tay em có nước, em đừng động vào chị. Có nước đâu chị xem nè. Không có nước làm gì, có nước em rửa cho chị. Thưa cô,
Chúng em đã điều tra bản đồ của bệnh viện nhà máy, được tìm thấy trong nhà Trương A Thủy rồi, không giống với nét chữ của bất kỳ ai trong nhà máy, nên e là chuyện này phải điều tra từ bên ngoài nhà máy. Chúng em điều tra rồi, trong thời gian Trương A Thủy nằm viện, tổng cộng có 44 người từng nằm viện. Vì vậy có phải là có thể nhờ người của Cục Công an giúp không được? Vậy cô sẽ nhờ Cục trưởng Quách đi điều tra. Phải rồi, kế Đăng Dương sao rồi anh ấy hả? Từ lúc lên Đông Sơn ngắm mặt trời mọc về thì tâm trạng tốt lắm, bây giờ đã bừng bừng khí thế, tập trung vào chiến đấu rồi. Phải rồi Hồng Mai, chuyện này cô vẫn luôn muốn hỏi em chuyện gì ạ? Có phải cô Bạch Hủy kia thích kế Đông Dương không? Cây đó, sao em biết được em thì sao? Có phải em cũng thích cậu ấy không? Em thì càng không thể rồi. Sao tự nhiên cô lại hỏi mấy chuyện này? Hồng Mai, cô nói em biết bây giờ em không còn là trẻ con nữa rồi. Em phải hỏi mình xem rốt cuộc em có thích cậu ấy không? Em nghiêm túc suy nghĩ. Đúng là cứ nhìn thấy anh ấy là bực, nhưng không nhìn thấy là chớ đúng không? Cô nói em biết đó, chính là thích cậu ấy rồi không? Cô này, em, bây giờ trong đầu em toàn chuyện ở phân xưởng Đình Tán. Em làm gì có tâm tư, làm gì có tâm tư. Làm gì có tâm tư nghĩ đến chuyện khác chứ. À thì, vậy vụ hồ sơ Huyền Quán có giỏi nhẹ điều tra sao rồi ạ? Đồng nghiệp bên đó đang điều tra giúp rồi. Tài liệu này đang trên đường gửi đến Luân Môn. Vậy khi nào có tin thì cô báo cho em ngay nhé. Nếu không thì em phải xem tìm hiểu đột phá ở đâu. Em có thể suy nghĩ kỹ lại về kế Đăng Vương. Bạch Thủy, sao anh lại ở đây? Tôi đến thăm cô muốn nói chuyện với cô. Tôi biết cô rất hay đến đây. Hôm nay bác sĩ Bạch đi khám bệnh tại nhà rồi hả? Anh hay thật. Phải rồi, kem dưỡng tay tôi tặng cô chắc dùng hết rồi ha. Mua cho cô lọ khác, không cần. Tôi cũng chẳng dùng mấy. Anh đừng tốn kém nữa. Cô đừng dùng tiết kiệm. Không cần thật mà tôi cũng tự mua được mà. Một đám mây trắng. Lại có thêm một đám mây trắng, không ngừng nhào về phía tôi, như từng bông hồng trắng mọc trong trái tim tôi, như hoa lê mưa phùn. Mái tóc dương đôi mắt lướt nhẹ qua mặt tôi, khiến lòng tôi thư thái. Sao vậy? Sao vậy? Tôi viết không hay hả? Đâu có, tôi chỉ thấy vừa là hoa hồng, vừa là hoa lê, vừa là mưa phùn. Tôi không phản ứng kịp. Anh viết về cái gì vậy? Viết về một cuộc gặp gỡ tình cờ tuyệt đẹp. Hay đó, hay thật không? Thực ra còn những bài thơ khác nữa. Tôi đọc tiếp cho cô nghe nhé. Bạch Thủy,
Bạch Hủy cô thích hả? Vậy xem cái nào đẹp tôi mua cho cô. Tôi chỉ xem đại vậy thôi. Vậy cái này nha, cái này bao nhiêu tiền một hào được? Bạch Thủy tôi tặng cô nè. Anh mua thật hả? Tất nhiên rồi, cô thích mà. Bác sĩ Bạch, vừa nãy tôi còn tưởng nhìn nhầm, đó lại đúng là ông ấy thật. Bố. Tiểu Hủy. Thư ký Lộc chào bác Bạch, chào anh, chào anh. Sao bố lại ở đây? Cô nói xem cái cô Bạch Hủy này, sao cô ấy lại biết trèo từ đây ra nhỉ? Phải nói là cô ấy hay thật. May là bây giờ Đan Dương cũng xem như hồi phục rồi. Tôi nghe nói chuyên gia kế từ Quan thí nghiệm đi ra khỏe như dâm, chả làm sao cả. Chỉ mong anh ấy không sao thật. Hôm nay đông bân trực mà nhỉ? Sao lại là anh rồi? Chẳng phải hôm nay đội trưởng chiếu phim mới đó hả? Anh ấy đổi ca với tôi. Anh ấy đi xem phim hả? Tôi nói là bàn Hồng Mai. Cô không biết thật hay giả vờ không biết vậy? Cô không nhìn ra chút xíu nào à? Nhìn ra cái gì chứ? Thực sự không ngờ, vì Mai này lại là mẹ Lưu giấu kỹ quá. Đặc vụ mà chính là giam hiểm và xảo hoạt như vậy đó. Vậy các anh bắt được đặc vụ có phải cũng như vậy không? Vậy anh phải chú ý an toàn nhé. Quan tâm anh như vậy à? Em không thèm. Phải rồi, anh lại phá hoại mà lúc trước anh nói. Em không ngờ anh ta lại là đặc vụ thật. Sao các anh không phát hiện ra vậy? Chuyện này, chuyện công việc của anh em đừng hỏi nữa. Bọn anh có quy định bảo mật. Em mà cũng không thể nói à? Đến mẹ anh cũng không được. Vậy thì anh đừng nói chuyện với em nữa. Thôi mà khó khăn lắm chúng ta mới đi xem phim. Sao còn giận chứ? Sang tôi nhận ra. Sao cô chậm chạp trong phương diện này quá vậy? Cô nhìn kìa, nhắc Tào Tháo đến ngay. Làm gì vậy? Hai người làm gì vậy? Tôi có thể giờ như không nhìn thấy. Hai người nắm tay tiếp đi. Nắm cái gì mà nắm Hồng Mai đó hả? Chị Hồng Mai. Đinh Kiệt không nhìn thấy tôi thì nhìn thấy hết rồi. Bọn em vừa xem phim xong. Lính gác Dương Thành nhỉ, hay lắm. Nếu coi như không nhìn thấy cũng được. Nhưng sao tôi lại muốn uống nước ngọt nhỉ? Nếu mọi người nói như vậy thì tôi cũng phải khác rồi. Được. Đi. Tiểu Hủy, con nói con không thích thư ký Độc. Vậy sao lại đi vào chợ đêm cùng với người ta? Vô tình gặp trên đường thôi. Con cũng chịu. Nghĩ đến là đồng nghiệp cũng không thể nào từ chối mãi. Thành ra bơ nhau cũng không hay lắm. Bố thấy hai đứa cũng khá hợp đó. Bố. Được rồi. Nếu đã không có ý gì với người ta thì đừng làm mất thời gian của người ta.
Chuyện này sợ nhất là để lại nhớ nhung cho người ta. Con biết rồi. Bố, bao lâu rồi bố chưa đi dạo chợ đêm? Sao hôm nay lại nghĩ ra là đi vậy? Bố thấy dạo này con không được vui, nên đi chợ đêm mua cho con cái gương. Ở trong hộp thuốc đó. Có thật nè, sao vẫn không tin lời bố nói à? Đâu có, con không nghĩ tới thôi mà. Bố, có phải hôm nay ở chợ đêm bố đang nhìn ai đó không? Đúng là bố nhìn thấy một người. Nếu không nhìn nhầm thì hắn còn là một người xấu nữa đó. Ai vậy?